Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Trong những diễn biến mới nhất của Tuyệt thế Đường Môn 2, một trận đấu siêu kinh điển giữa hai cường giả cấp bậc cực hạn đấu la đã liền diễn ra. Nên biết rằng hồn sư đặt chân vào cấp bậc phong hào đấu la đã là một việc hết sức gian nan, chỉ họ mới hiểu tăng lên mỗi một cấp khó khăn đến mức nào. Hơn 95% phong hào đấu la trong cả đời mình đều không thể đạt tới cấp bậc siêu cấp đấu la, và trong số các siêu cấp đấu la, 99% lại không thể trở thành cực hạn đấu la. Có thể nói, cực hạn đấu la là những tồn tại đã tiệm cận bán thần, được mệnh danh là con người gần với thần nhất. Họ chỉ cần một thần vị, trải qua quá trình chuyển hóa đặc thù là có thể lập tức trở thành thần. Một tồn tại cấp bậc như vậy đã hiếm mà còn hiện diện cùng lúc vào combat với nhau, thử hỏi trận chiến này sẽ bùng nổ cỡ nào. Và hai nhân vật mình muốn nhắc đến trong video này chính là Diệp Tịch Thủy và Đế Thiên. Nguồn cơn của trận chiến này là do Diệp Tịch Thủy muốn lấy mạng Hoắc Vũ Hạo, buộc Đế Thiên phải ra tay để tránh cho vận mệnh của giới hồn thú bị ảnh hưởng. Ngay khi xuất hiện trong hình dáng của Hoắc Vũ Hạo, Đế Thiên đã điểm danh luôn 9 cái hồn hoàn của Diệp Tịch Thủy, đặc biệt là 3 cái 10 vạn năm đến từ con dân của mình. Bởi thế, hắn gằn giọng quát, không ngờ trên đại lục còn có nhân loại tu luyện tới trình độ này, tuy chân thân của bổn tọa không ở đây, nhưng cũng phải vì 9 cái hồn hoàn của ngươi mà lãnh giáo một phen. Lúc bấy giờ, tất cả những người có mặt, bao gồm cả những cường giả phong hào đấu la của Tinh La Đế quốc cũng phải há hốc mồm. Họ bắt đầu tự hỏi, lẽ nào Hoắc Vũ Hạo đã được Long Thần Đấu La Mục Ân phụ thể? Thế nhưng, Đế Thiên ở trong bộ dáng của Hoắc Vũ Hạo không hề nói nhiều, hắn giơ tay phải lên, một cái vuốt rồng khổng lồ màu đen thò ra, chộp thẳng về phía Diệp Tịch Thủy. Đồng thời vào lúc đó, trời đất u ám, tiếng rồng gầm vang dội, không gian trước mặt thân ảnh huyết sắc của Diệp Tịch Thủy lập tức vỡ vụn. Thế nhưng nữ nhân này không phải dạng vừa. Bà ta chắp hai tay, sau lưng hiện ra quang ảnh huyết hồng ma khôi với 12 cặp cánh màu đỏ rực chặn đứng vuốt rồng của Đế Thiên. Một tiếng nổ lớn vang lên, cả ngọn núi chấn động dữ dội. Hai luồng khí lưu một đen một đỏ bùng nổ, quét ngang mọi thứ. Những hồn đạo khí nằm ngổn ngang bị hất văng lên trời. 12 vị phong hào đấu la của Tinh La Đế quốc bị chấn cho lảo đảo. Trước tình hình ấy, Toái Tinh Đấu La phải gồng hết sức mới bảo vệ được nhóm người của học viện Sử Lai Khắc. Ông hét lớn, chúng ta trước hết rút lui sang một chút, rồi lập tức cuốn lấy cả đám, phi thân bay xuống chân núi. Ai cũng hiểu, ở lại xem hai vị cực hạn đấu la này đánh nhau thì chỉ có nước làm vật bồi táng. Lúc này đây, cái vuốt rồng màu đen của Đế Thiên bị đẩy lùi nhưng không hề hấn gì. Sau một kích va chạm, Hoắc Vũ Hạo nhận ra vũ hồn huyết hồng ma khôi của Diệp Tịch Thủy không chỉ liệp sát hồn thú để gia tăng uy lực mà còn thôn phệ vô số nhân loại để luyện chế tử thần hồn đạo khí. Trước tình hình ấy, Đế Thiên gằn giọng quát, ngươi lấy mạng nhân loại, đối với ta không có quan hệ gì, nhưng là hạ sát nhiều con dân của ta như vậy, bổn tọa muốn thay bọn chúng tế mạng ngươi để bồi thường. Vừa dứt lời, Hoắc Vũ Hạo ngửa mặt lên trời gầm một tiếng rồng, hai tay hắn nâng lên, không gian sau lưng lại xé rách, một cái đầu rồng đen siêu to khổng lồ thò ra. Nó há miệng, phun thẳng một luồng long viêm màu đen mang theo những đốm vàng về phía Diệp Tịch Thủy. Ngọn lửa này khủng bố đến mức không gian xung quanh cũng vỡ vụn, toàn bộ đỉnh núi bắt đầu bị vặn vẹo. Đối diện công kích đang lao đến, Diệp Tịch Thủy buộc phải dùng thực lực. Hồn hoàn thứ 7 của bà ta sáng lên, cả người lập tức hóa thành một luồng sáng đỏ, xung nhập thẳng vào cái bóng huyết hồng ma khôi sau lưng. Chỉ thấy thân thể ma khôi lập tức phồng to, bung ra từng vòng hào quang màu đỏ để cưỡng ép chống đỡ luồng long viêm. Một vụ nổ còn kinh khủng hơn trước xảy ra. Toàn bộ đỉnh núi bắt đầu sụp đổ dưới sức mạnh của cả hai. Cuối cùng, tử thần tháp kiên cố cũng bắt đầu rung chuyển. Lúc này, Diệp Tịch Thủy mới nhận ra đối thủ của mình thực sự là ai. Bà ta hét lên một tiếng chói tai, đầy vẻ không thể tin nổi. Thần thú Đế Thiên, dĩ nhiên là ngươi. Bà ta không thể ngờ vua hồn thú lại xuất hiện ở đây, lại còn giúp Tinh La Đế quốc. Nghe vậy, Đế Thiên thản nhiên đáp, đúng vậy, chính là bổn tọa. Nghe một lời này, ở phía đối diện, Diệp Tịch Thủy hừ lạnh, thanh âm vang lên nói, đúng vậy, người xác thực cường đại, nhưng là đây cũng không phải chân thân của ngươi hạ xuống, duy trì thời gian quá dài, người phụ thể tiểu tử này có thể không chịu nổi. Đế Thiên cười khẩy đáp, làm sao ngươi biết bổn tọa không thể hạ chân thân xuống? Nói xong, Hoắc Vũ Hạo giơ một tay chỉ trời, một tay chỉ đất, một vệt sáng đen nối liền hai ngón tay. Vệt sáng xé toạc không gian và một bóng người chậm rãi bước ra từ trong khe nứt đó. Chân thân của Đế Thiên ngang nhiên bước ra. Ngay khi chân thân xuất hiện, cái đầu rồng đen sau lưng Hoắc Vũ Hạo bỗng trở nên ngưng thực. Uy lực của long viêm bạo tăng, đánh bay Diệp Tịch Thủy văng ra xa. Đến nước này, Diệp Tịch Thủy hoàn toàn hoảng sợ. Bà ta lắp bắp nói, ngươi vậy mà có thể phá toái hư không, thân thể truyền tống, điều đó không có khả năng. Biết không thể thắng, Diệp Tịch Thủy không chống cự nữa, bà ta hóa thành một vệt sáng đỏ, lao thẳng về phía tử thần tháp. Nháy mắt sau, đỉnh tháp lập tức tỏa sáng, bắn ra một luồng oán lực chi quang để chặn đòn long viêm đang truy đuổi. Ngay tức khắc, một tiếng nổ long trời lở đất vang lên, toàn bộ đỉnh núi lập tức bị san thành bình địa. Cùng lúc đó, tử thần tháp hóa thành một vệt sáng đỏ, bắn thẳng về phía Nhật Nguyệt Đế quốc bỏ trốn. Cùng với sự bỏ chạy của Diệp Tịch Thủy, trận chiến giữa hai cực hạn đấu la cũng tạm thời chấm dứt tại đây. Video đến đây là hết. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.